Xin chào các bạn, hôm nay Good Morning Ice Cream sẽ làm về một tấm thiệp để mình tặng cho người thân trên ngày Noel. Hello everyone, today we're going to be drawing a holiday Christmas card so you can give people on Christmas Day. Và đầu tiên á, thì các bạn muốn làm như thế nào cũng được, nhưng mà ở đây thì mình sẽ làm giống như mình viết chữ in lên trên đó, chữ Merry, và sau đó chữ Christmas thì mình sẽ viết cho nó mềm mại hơn. Now on top of the card we're going to write a Merry Christmas, and we're also going to draw some lines near the Merry and draw a line under it. Và sau đó thì ở chữ Merry thì mình đã ghi chữ in rồi. Thì mình sẽ vẽ những cái đường gạch qua đó để mình làm giống như trừu tượng. If you see the lines on the Merry, you're going to color some parts of it yellow. You can color it any color, but you put some yellow on the top and then blue on the bottom and a little red. Những cái đường gạch đó thì nó sẽ cắt từng cái chữ này, từ những cái ô mà nó đã cắt thì các bạn sẽ tô màu, những cái màu khác nhau. Nhớ đừng có để cho nó trùng. We're going to just put some more colors, and remember, don't put the colors right next to each other or else it won't look that nice. You can put shades of colors, like if it's a pink you can do light pink, orange you can do making it like light orange or color pink, red, some orange. Các bạn hãy tiếp tục tô màu như vậy cho đến khi nào mà nó hết cái ô trống. Nếu các bạn muốn chừa 1-2 cái ô mà màu trắng thì cũng được. If you want to keep some spaces white, you can keep it. Like put some white spaces so it looks nice. And now we're going to trace around Christmas and color it black. And there's a star on top of the eye, so you can color it yellow. Và sau đó thì mình sẽ tô màu cái chữ Christmas của mình màu đen. Và sau đó thì mình sẽ vẽ một cái giống như nắm mây bao quanh nó và mình sẽ trang trí ở trong đó. And we're now going to put a cloud around the word Christmas. Put a star and like some blue wind and red wind on the bottom. And on the top you're going to put like some blue snowflakes and a dark blue near the Merry, and then down going to bright, and draw some Christmas presents and a Christmas tree. Cái đám mây thì mình sẽ để màu trắng. Bên ngoài cái đám mây thì mình sẽ để màu xanh nhạt, thiệt là nhạt. Rồi các bạn sẽ bỏ những cái bông tuyết ở trong đó để cho nó đẹp. Và khi mà các bạn đã xong rồi thì mình sẽ vẽ những cái hộp quà nhỏ nhỏ xinh xinh để cho cây thông Noel. Thầy thường Noel thì mình thường có quà nên mình sẽ vẽ quà. Còn một cái mà không có thể thiếu được là cây thông Noel nên mình sẽ vẽ nó. And when you're done with the Christmas tree, just color it in, color the star, the branch, and for the presents you can color it like any color. You don't have to do the same as us. Mình sẽ tô màu cây thông Noel và sau đó thì mình tô màu những cái món quà. Các bạn có thể làm bao nhiêu tấm thiệp cũng được. Thì ở đây thì mình có nhiều tấm thiệp và cũng có một chút ý tưởng để các bạn có thể làm. Now we are done. If you like this video, please subscribe.